Trong phòng thí nghiệm thực hành, bạn sẽ thấy cách triển khai lọc dựa trên nội dung trong TensorFlow. Điều tôi muốn làm trong video này là cùng bạn điểm qua một vài khái niệm chính trong mã mà bạn sẽ được thực hành. Hãy cùng xem. Hãy nhớ rằng mã của chúng ta đã bắt đầu với một mạng người dùng cũng như một mạng phim. Và cách bạn có thể triển khai điều này trong TensorFlow rất giống với cách chúng ta đã triển khai trước đây một mạng neuron với một tập hợp các lớp dày đặc. Chúng ta sẽ sử dụng một mô hình tuần tự. Sau đó, trong ví dụ này, chúng ta có hai lớp dày đặc với số lượng đơn vị ẩn được chỉ định ở đây. Và sau đó lớp cuối cùng có 32 đơn vị và đầu ra 32 số. Sau đó, đối với mạng phim, tôi sẽ gọi nó là mạng vật phẩm vì phim là vật phẩm ở đây. Đây là những gì mã trông như thế nào. Một lần nữa, chúng ta có một vài lớp ẩn dày đặc. Tiếp theo là lớp này, đầu ra 32 số. Và đối với các lớp ẩn, chúng ta sử dụng lựa chọn hàm kích hoạt mặc định của chúng ta. Đó là hàm kích hoạt LELU. Tiếp theo, chúng ta cần cho TensorFlow Keras biết cách cung cấp các tính năng của người dùng hoặc các tính năng của vật phẩm, đó là các tính năng của phim, cho hai mạng neuron. Đây là cú pháp để làm như vậy. Điều đó trích xuất các tính năng đầu vào cho người dùng, và sau đó cung cấp nó cho người dùng NN mà chúng ta đã định nghĩa ở trên để tính VU, vector cho người dùng. Và sau đó, một bước bổ sung hóa ra làm cho thuật toán này hoạt động tốt hơn một chút là thêm dòng này ở đây. Dòng này chuẩn hóa vector VU để có độ dài 1. Vì vậy, điều này chuẩn hóa độ dài, còn được gọi là chuẩn L2, nhưng về cơ bản độ dài của vector VU bằng 1. Và sau đó chúng ta làm điều tương tự cho mạng vật phẩm, cho mạng phim. Điều này trích xuất các tính năng của vật phẩm và cung cấp cho mạng neuron vật phẩm mà chúng ta định nghĩa ở trên. Và điều này tính toán vector phim VM. Và cuối cùng, bước này cũng chuẩn hóa vector đó để có độ dài 1. Sau khi tính toán VU và VM, sau đó chúng ta phải lấy tích vô hướng giữa hai vector này, và đây là cú pháp để làm như vậy. Keras có một loại lớp đặc biệt. Lưu ý chúng ta đã có ở đây thê f.keras lớp chấm dày đặc. Ở đây, đây là thê f.keras lớp chấm dày đặc. Lớp chấm. Hóa ra có một lớp Keras đặc biệt chỉ lấy tích vô hướng giữa hai số, và vì vậy chúng ta sẽ sử dụng điều đó để lấy tích vô hướng giữa các vector VU và VM, và điều này cho đầu ra của mạng neuron. Điều này cho dự đoán cuối cùng. Cuối cùng, để cho Keras biết đầu vào và đầu ra của mô hình là gì. Dòng này cho biết rằng mô hình tổng thể là một mô hình với đầu vào là các tính năng của người dùng và phim hoặc các tính năng của vật phẩm. Và đầu ra là đầu ra này mà chúng ta vừa định nghĩa ở trên. Và hàm chi phí mà chúng ta sẽ sử dụng để huấn luyện mô hình này sẽ là hàm chi phí lỗi bình phương trung bình. Vì vậy, đây là những đoạn mã chính để triển khai lọc dựa trên nội dung dưới dạng mạng neuron. Và bạn thấy phần còn lại của mã trong phòng thí nghiệm thực hành. Nhưng hy vọng bạn sẽ có thể thực hành với điều đó và xem tất cả các đoạn mã này khớp với nhau như thế nào thành một triển khai TensorFlow hoạt động của một thuật toán lọc dựa trên nội dung. Hóa ra có một bước khác mà tôi đã không nói đến trước đây, nhưng nếu bạn làm điều này, đó là chuẩn hóa độ dài của vector VU. Điều đó làm cho thuật toán hoạt động tốt hơn một chút. Và vì vậy TensorFlow có hàm chuẩn hóa L2 này để chuẩn hóa vector. Nó cũng được gọi là chuẩn hóa chuẩn L2 của vector, do đó tên của hàm, và đó là nó. Cảm ơn vì đã theo dõi tôi qua tất cả tài liệu này về hệ thống giới thiệu. Đây là một công nghệ thú vị và tôi hy vọng bạn thích thực hành với những ý tưởng này trong mã trong phòng thí nghiệm thực hành cho tuần này. Và điều đó đưa chúng ta đến phần cuối cùng của các video này về các hệ thống được đề xuất và đến cuối tuần áp chót cho chuyên môn này. Tôi cũng mong được gặp bạn vào tuần tới. Chúng ta sẽ nói về công nghệ thú vị của học tăng cường. Hy vọng bạn có niềm vui với các câu đố và với các phòng thí nghiệm thực hành